Như hiện nay tại Thái Lan là 16 m, Viện Hải Dương học Nha Trang là 18 m, còn Phan Thiết Bình Thuận dài 22 m, nặng 65 tấn. Chị Mai, khi mà vừa bước ra là em thấy có một bức hình đó hả, có bộ xương cá ông rất là lớn, thì không biết là bây giờ còn lưu trữ không hả chị Mai? Chắc chắn là còn rồi, bởi vì cá ông gắn liền với đời sống của người dân làng chài. Vậy thì chị Mai có thể dẫn em đi qua đó tham quan được không ạ? Vậy thì giờ chị em mình đi nha. Dinh Vạn Thủy Tú hay còn gọi là Đình Vạn Thủy Tú là một trong những dinh vạn lớn và cổ xưa nhất của nghề biển Bình Thuận để thờ cá ông hay còn gọi là cá voi. Bên trong là nơi thờ cúng hơn 100 bộ xương cá ông. Nơi đây là một trong những di tích cổ có số lượng lớn sắc phong của các vị vua Triều Nguyễn ban tặng. Bởi trong thời chiến tranh phong kiến, các tướng lĩnh nhà Nguyễn đã nhiều lần được cá voi cứu nạn trên biển. Mỹ Tiên, Ngọc Diệp ơi, giới thiệu với em đây là dinh Vạn Thủy Tú, là nơi thờ bộ xương cá ông lớn nhất Đông Nam Á. Vậy thì mình đi tham quan đây chị Mai. Xin được chào anh Đạo. Chào Ngày em. hôm nay thì em cùng với bạn BT Ngọc Diệp đến với dinh Vạn Thủy Tú. Thì bạn của em cũng muốn được tìm hiểu về tín ngưỡng thờ cá ông cũng như là tại dinh Vạn Thủy Tú của mình. Thì Diệp ơi, em có câu hỏi nào thì sẽ gửi đến cho anh Đạo nha. Dạ, em chào anh Đạo. Bộ xương cá ông này á là có từ khi nào á anh? Thì bộ xương cá ông voi này được trên 200 năm rồi đó, được phát hiện vào khoảng năm 1800 đấy. Thì 200 năm trước á, bờ biển nó nằm bên đây, đường này, hàng rào phía trước. Dạ. Ngày xưa nó là biển, bây giờ nó đã mang tên con đường ngư ông. Như vậy á, thì ông chết ông trôi dạt vào bờ phía trước dinh này. Dạ. Rồi ngư dân họ mới tiến hành an táng, chôn cất xong. 3 năm sau hút cốt mới đưa vào trong tẩm để thờ. Tẩm là nơi lưu thời cốt bên trong dinh Vạn Thủy Tú á. Thì ông nằm trong tẩm của dinh Vạn Thủy Tú là 200 năm. Rồi đến tháng 10 năm 2002, công trình tiến hành lắp ráp đưa ra như thế này. Thì qua lưu thờ bảo quản của ngư dân, bộ cốt ong hầu như là còn nguyên vẹn và được xác định là bộ cốt ong lớn nhất Việt Nam cả vùng Đông Nam Á. Như hiện nay tại Thái Lan là 16 m, Viện Hải Dương học Nha Trang là 18 m, còn Phan Thiết Bình Thuận dài 22 m, nặng 65 tấn. Đó là nguyên vẹn đó. Bây giờ bộ cốt xấp xỉ là 3 tấn. Và cái tín ngưỡng thờ cá ông này là để mong muốn cho mưa thuận gió hòa, rồi ngư dân khi mà ra biển thì được thuận lợi và bình an hả anh ha? Tục thời cá voi á, họ coi cá ông voi là vị cứu tinh nơi biển cả. Họ thờ để mà thể hiện cái lòng tôn kính. Những người đi biển họ coi là cá ông voi là vị cứu tinh nơi biển cả. Khi mà sóng to gió lớn là ông này xuất hiện, ông cứu rất là nhiều. Chị Mai, sáng giờ là chị dẫn em đi các địa điểm liên quan tới biển rồi, thì không biết bây giờ chị sẽ dẫn BT Ngọc Diệp đi đâu nè? Chị sẽ giới thiệu thêm cho em một địa điểm nữa, nhưng mà đến rồi sẽ biết.